Xin chào các bạn, mình là Chi. Chào mừng các bạn quay trở lại với An Ordinary Researcher. Một năm trước thì mình đã chuyển đến Canberra sinh sống và làm việc sau hơn 10 năm gắn bó với Melbourne. Trước đó thì mình cũng đã đi du lịch đến tất cả các bang của nước Úc, nhưng mà chưa một lần nào mình đi Canberra chơi. Đơn giản là vì Canberra được biết đến là một trong những thủ đô chán nhất trên thế giới. Nếu các bạn đã thấy ở tiêu đề ngày hôm nay thì mình đã chuẩn bị sẵn sàng tinh thần để rap diss Canberra và nhận gạch đá từ tất cả các bạn đang ở Canberra và các bạn của mình không ở Canberra nữa. Nhưng trước tiên là mình sẽ review chân thực nhất về thủ đô của nước Úc. Tin mình đi, nếu các bạn xem hết video ngày hôm nay thì mọi người sẽ thấy là Canberra đích thị là giang sơn quý thực, cùng những lý do vì sao mà nếu đi du học thì mọi người không nên đến Canberra. Đầu tiên thì Canberra là thủ đô của nước Úc chứ không phải là như nhiều người nhầm tưởng là Sydney hay Melbourne. Canberra thuộc Australian Capital Territory, hay viết tắt là ACT, là trung tâm chính trị của nước Úc, nơi tập trung toàn bộ các office của Federal Government, trong đó có nhà quốc hội và tòa án tối cao. Một chút về lịch sử vì sao Canberra lại được chọn làm thủ đô của Úc. Thì khi bắt đầu Úc chọn thủ đô vào thế kỷ 19 thì Melbourne thuộc bang Victoria là ứng cử viên số 1. Vì lúc đó là Melbourne là thành phố lớn nhất nước Úc, có nhiều người tập trung ở bang Victoria để đi đào vàng. Tuy nhiên Sydney lại là thành phố lâu đời của Úc và cũng có lý do hợp lý để trở thành thủ đô. Các bang khác gồm Tây Úc và Nam Úc đã ủng hộ Melbourne trở thành thủ đô. Tuy nhiên, New South Wales và các tiểu bang ở phía Bắc như là Queensland thì ủng hộ Sydney. Nhưng mà sự cạnh tranh giữa Sydney và Melbourne đã khiến cho cả hai thành phố đều không đồng ý để thành phố kia trở thành thủ đô. Cuối cùng đã có một thỏa thuận được đưa ra là Melbourne sẽ là thủ đô tạm thời, trong khi một thủ đô mới được xây dựng ở đâu đó giữa Melbourne và Sydney. Và cuối cùng Canberra được xây dựng và hầu hết các bộ phận dịch vụ công đã được chuyển đến Canberra vào những năm 1950. Về mặt diện tích thì Canberra khá là nhỏ, thậm chí là thành phố Canberra thì còn nhỏ hơn cả Đà Nẵng ở quê mình nữa. Mọi hoạt động văn hóa xã hội tập trung chủ yếu ở trung tâm Canberra và hồ Burleigh Griffin. Khi mà mình đi museum thì mình có đọc được là hồ Burleigh Griffin là hồ nhân tạo, được thiết kế bởi kiến trúc sư người Mỹ Walter Burleigh Griffin và hoàn thành vào năm 1963. Hiện tại đang là mùa xuân nên có rất nhiều hoa họ hàng với hoa đào nở khá là đẹp. Mọi người hãy cùng mình đi dạo quanh hồ nhé. Về mặt văn hóa xã hội thì so với quy mô của một thành phố nhỏ như Canberra, cũng có nhiều lễ hội diễn ra hàng năm, tập trung chủ yếu ở trung tâm thành phố và hồ Burleigh Griffin. Các lễ hội diễn ra trong năm như là lễ hội hoa tulip vào tháng 9 và tháng 10, lễ hội khinh khí cầu Balloon Festival vào tháng 3, lễ hội ánh sáng Enlighten Festival vào tháng 3. Về mặt education thì ở Canberra có 2 trường đại học là trường đại học quốc gia Úc ANU và trường đại học Canberra. Trường đại học Canberra là một trường rất nhỏ và không có danh tiếng lắm ở Úc nên là mình không có nhiều thông tin để review.
Trường ANU là trường nằm trong Group A, là top 8 trường mạnh nhất ở Úc và đứng thứ 34 trong bảng xếp hạng QS. ANU mạnh về các ngành chính sách và các ngành xã hội học, còn các ngành về kỹ thuật, y dược và kinh tế thì mình thấy không được đánh giá cao cho lắm so với các trường khác nằm trong Group A. So về mặt quy mô với các trường ở Melbourne hay Sydney thì số lượng sinh viên ở các bậc học ở ANU thì ít hơn khá là nhiều, chỉ bằng khoảng 1/3 số lượng sinh viên ở Đại học Melbourne hay là Monash. Mình cũng hay đi qua ANU chơi vì office của mình làm việc thì ngay cạnh trường ANU, và mình thấy ở ANU có khá là ít sinh viên nên cũng có ít hơn các hoạt động, các hội nhóm cho sinh viên và nghiên cứu sinh. Ví dụ khi mình còn ở Monash thì mình thấy hội sinh viên hoạt động khá là mạnh. Mình cũng hay đi xem kịch và xem hòa nhạc ở trường. Giá vé dành cho sinh viên thì rất rẻ, chỉ tầm khoảng 15 đô hoặc thậm chí là free. Nhưng mà các hoạt động này ở ANU khi mình tìm thử thì cũng khá là ít. Nói đến đây thì mình thấy là nếu các bạn đi du học thì cũng nên tìm hiểu kỹ về trường mà các bạn định đi, vì mỗi trường có thế mạnh riêng ở một vài ngành nhất định. Nhiều trường tuy có rating cao nhưng mà không có nghĩa là trường đó mạnh tất cả các ngành, và không có nghĩa là trường đó sẽ mạnh ở các ngành mà bạn muốn học. Nếu các bạn thích đi mua sắm hoặc đơn giản không thích đi mua sắm như mình nhưng mà thích đi lượn để xả stress thì Canberra chắc chắn không phải là một điểm đến lý tưởng. Các trung tâm mua sắm ở Canberra không có nhiều store cho lắm, cũng dễ hiểu thôi vì dân số ở đây cũng ít hơn các thành phố lớn nên quy mô của các trung tâm mua sắm thì cũng nhỏ hơn. Về mặt môi trường sống thì mình thấy Canberra khá là sạch sẽ, an toàn. Vì là thành phố nhỏ nên mọi người ở đây cũng có tình hàng xóm láng giềng hơn là ở các thành phố lớn. Nếu đi ra đường gặp nhau thì mọi người cũng hay chào và cười với nhau dù là không quen biết. Điều này mình thường không thấy ở các thành phố lớn như là Melbourne hay là Sydney. Một điểm nữa mình rất thích ở Canberra đó là Canberra có một group trên Facebook đây là Buy Nothing, hoạt động rất là mạnh. Group Buy Nothing ở trên Facebook hoạt động theo từng khu vực, là nơi mà mọi người có thể cho những đồ mà mình không cần hoặc không dùng nữa, và cũng có thể xin những đồ mà mình cần từ hàng xóm của mình. Mục đích hoạt động của nhóm theo mình thấy rất là ấm áp tình người, tiện thể là mình cũng có cơ hội nói chuyện với các hàng xóm ở trong khu vực mình ở. Nếu các bạn nào ở Canberra thì cũng có thể tìm group này trên Facebook tùy theo khu vực mà các bạn đang ở nhé. Nếu mà mọi người nghĩ Canberra là thành phố nhỏ thì giá cả sinh hoạt sẽ rẻ hơn các thành phố lớn thì no. Giá cả ở Canberra nhìn chung khá là đắt đỏ. Theo như mình quan sát thì Canberra chỉ thua Sydney CBD thôi. Chỉ nhìn chung vật giá và tiền thuê nhà thì chắc chắn là đắt đỏ hơn tất cả các thành phố khác ở Úc. Một phần Canberra không phải là thành phố lớn nên không có các kho phân phối hàng hóa, do đó hàng hóa ở Canberra sẽ phải tính thêm chi phí vận chuyển để chuyển hàng từ Melbourne hay Sydney tới. Thêm nữa, theo tin người ta đồn thì vì các bác chính trị gia của Úc đều sống và làm việc ở Canberra mà lương của các bác ấy thì rất là cao, nên cũng có thể thì vì thế mà giá cả ở Canberra lại càng cao hơn. Thêm một điểm bất lợi nữa là Canberra không có sân bay quốc tế, mỗi lần đi đâu thì di chuyển cũng khá tốn thời gian. Ví dụ khi mà mình đi công tác thì mình đều phải bay từ Canberra tới Sydney hoặc Melbourne, kiểu siêu tốn thời gian luôn. Khi mình về Việt Nam thì mình sẽ phải đi xe buýt đường dài tới sân bay quốc tế ở Sydney, rồi từ Sydney bay về Việt Nam. Dạo này thì mình cũng lười rồi mọi người, nghĩ tới việc di chuyển nhiều là mình muốn thấy oải luôn. Thời tiết ở Canberra khá là lạnh vào mùa đông, nhiệt độ ban đêm có thể xuống tới âm 7 độ và mùa đông thì cũng tương đối dài giống như là ở Melbourne. Vì Canberra không có biển nên mùa hè cũng nóng hơn, có một vài ngày sẽ lên trên 40 độ. Nhìn chung thì mình thấy thời tiết ở Canberra khá khắc nghiệt hơn các thành phố khác của Úc. Nhưng mà vì có nắng nên là nói chung thì cũng khá ổn, đặc biệt là so với các thành phố mà suốt ngày mưa như là ở UK hoặc ở Canada và các nước Bắc Âu. Về mặt ẩm thực, thôi mục này thì không cần nhắc đến vì mình chưa đi ăn ngoài nhiều ở Canberra, nhưng mà những nhà hàng mình đã thử thì không có gì xuất sắc. Vì mình cũng không hy vọng gì về mặt ẩm thực nên là mình cũng không thất vọng lắm khi mà mình tới Canberra. Được cái là mình sẽ tiết kiệm được tiền để ăn ngoài vì đa phần chỉ có nấu ăn ở nhà. Từ nãy đến giờ thì mình cũng đã chê Canberra hơn nhiều nên mình muốn chốt lại một câu là sau một năm ở Canberra thì mình vẫn giữ quan điểm của mình từ những ngày đầu tiên khi mình tới, đó là ở Canberra rất là chán.
Nếu không phải là vì công việc thì có lẽ là mình sẽ không đến và không ở Canberra. Nhưng mà nói đi thì cũng nói lại, Canberra có lẽ là phù hợp với những người có gia đình, và cuộc sống ở Canberra theo mình thấy là có bình yên hơn so với các thành phố khác của Úc. Cảnh vật vào mùa thu và mùa xuân cũng khá là đẹp, như mọi người đã thấy ở trên hình. Tuy nhiên, từ những phân tích của mình thì nếu các bạn đi du học và muốn có nhiều trải nghiệm, Canberra có lẽ không phải là một lựa chọn tốt. Còn nếu đi du lịch thì mình khuyên mọi người nên để tiền để đi những thành phố khác. Đây chỉ là những phân tích và những cảm nhận của riêng mình, và nếu mọi người không thích không khí xô bồ thì có thể tìm đến Canberra. Và quan trọng, Canberra có một điều dễ thương nữa, đó là có mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các tập vlog tiếp theo trên kênh An Ordinary Researcher. Đừng quên share, like để ủng hộ mình. Bye!